Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 10 phần 4 tinh thần biến, sau khi liền lúc lấy mạng Ô Không Huyết và Minh Lương chân nhân, lúc này Tần Vũ đã có mặt trong Thanh Vũ Tiên Phủ. Mặc dù rất cao hứng, nhưng không ngừng than thở vì không lấy được nguyên anh của hai cao thủ kia. Tại Âm Nguyệt Cung lúc này, Hoa Nhan đứng giữa đại sảnh, hắn là đến tìm Đỗ Trung Quân nói chuyện về việc tâm phúc của cả hai đều bị bỏ mạng trước khi tiến vào nghịch ương cảnh, mà thủ đoạn lấy mạng rất giống phong cách của đối phương, cho nên lấy đại cục làm trọng, tạm chấp nhận tin nhau. Ngoài mặt thì nói thế, còn tin hay không, trong lòng mỗi người đều sáng tỏ. Man Ca lúc này ngồi trong một đại viện lớn, vẫn không ngừng dùng yêu thức bao phủ toàn bộ Nguyệt Sơn Mạch, mà huyết ma Đỗ Trung Quân tu vi thấp hơn hắn, nên không phát hiện được chút nào. 2 ngày sau, theo lịch ba phe sẽ tụ tập tại Ẩn Long Đảo, ghép 3 tấm phá thiên đồ để cùng tiến vào nghịch ương cảnh. Dưới ánh mặt trời, toàn bộ Âm Nguyệt Sơn Mạch chìm trong sương mù, đám người huyết ma Đỗ Trung Quân đang chuẩn bị xuất phát, thì một giọng nói lạnh lùng vang lên trên bầu trời của Âm Nguyệt Sơn Mạch, không ngừng vang vọng. Những tu chân giả ở đó đều có thể cảm nhận được sự phẫn nộ, tức giận ẩn chứa trong giọng nói đó. Huyết ma Đỗ Trung Quân sắc mặt tái nhợt, vừa cười vừa nói: Man Can huynh, ta định báo với huynh, ai ngờ huynh lại xuất hiện nhanh thế. Man Can chỉ cười khẩy, kêu hắn đưa ra lời thề thì đã liền ngập ngừng. Tiểu tử này vậy mà muốn qua mặt hắn. Nói rồi, Man Can nổi giận lôi đình, nắm một thanh đại khảm đao sống dày trong tay chém xuống. Cả không gian bị vạn xoắn, sau đó hoàn toàn vỡ nát. Một lỗ đen lớn đường kính cả 100 mét xuất hiện phía trên Âm Nguyệt Sơn Mạch. Một lực hút đáng sợ điên cuồng thuần phệ cây cối, nham thạch, đất đá và tán ma chung quanh. Ngoài mặt tuy phẫn nộ vô cùng, nhưng trong lòng vẫn bình tĩnh. Đỗ Trung Quân truyền âm cho 3 đại cao thủ tán ma thuộc hạ: các người hãy tạm tránh đi, tìm đến một chỗ không gian ổn định thì lập tức thi triển thuấn di đi đến Ấn Long Đảo trước. Các người không cần lo cho sự an toàn của ta. Sau một hồi từ chiến, máu tươi trong cơ thể huyết ma Đỗ Trung Quân dâng lên, rỉ ra khắp mọi nơi trên thân thể. Hắn hóa thành một đạo huyết quang cực tốc bay về phía đông. Sắc mặt của Man Can trở thành rất khó coi. Hiện tại không có vé để vào nghịch ương cảnh, Man Can hắn làm thế nào để hoàn thành nhiệm vụ? Càng nghĩ lại càng tức. Tại Ân Long Đảo, sau khi một thân huyết sắc đi, Đỗ Trung Quân phải tu luyện 3 ngày sau mới cùng hai phe kia ghép 3 tấm phá thiên đồ, xác định vị trí của nghịch ương cảnh. Nhận được tin, Tần Vũ cũng thông báo cho Tông Quật kịp thời gian tiến vào cùng đám người kia, mà hay tin Man Can bị Đỗ Trung Quân lừa, lúc này liền truyền tấn cho hắn, dĩ nhiên là cho hắn tiến vào nghịch ương cảnh, coi như để hắn nợ mình một ân tình. Mà Man Can lúc này vô cùng kích động. Huynh đệ Tần Vũ vậy mà cho hắn những 3 suất tiến vào, đối với hắn hiện giờ mà nói, một suất thôi cũng đã quá vui mừng rồi. Chuyến đi này, lúc trước Tần Vũ kéo Tông Quật về phe mình, hiện tại Tần Vũ rất hứng thú khi có được Man Can, người có thực lực mạnh mẽ đứng đầu trong 4 đại sứ giả, hắn cũng là suy tính cả rồi. Sau khi tụ họp, Tần Vũ nói cho đám người Tông Quật và Man Can biết vị trí của nghịch ương cảnh chính là trong Tử Vong Thâm Uyên. Nói rồi bọn hắn bắt đầu xuất phát. 9 người thuần di đến cực địa Hàn Vực thì phát hiện nơi đây không có lấy một tí linh khí nào, năng lượng trong cơ thể chỉ tiêu hao mà không có biện pháp để bổ sung. Tông Quật đã có kinh nghiệm nên đề xuất bọn họ có thể dùng cực phẩm nguyên linh thạch để bổ sung năng lượng rồi tiếp tục xuất phát. Tốc độ mỗi ngày không giống nhau, càng tiến về phía trước càng giảm xuống. Mất 3 tháng thì 9 người không còn cách Tử Vong Thâm Uyên bao xa. Lúc này Tông Quật nhắc nhở bọn họ phải thật cẩn thận. Phía trước chính là không gian liệt phùng, đây chính là khu vực không gian hỗn loạn. Nơi đây bất luận là ma thức hay yêu thức các thứ đều không sử dụng được như bình thường, chỉ có thể dựa vào bản thân. Một khi tiếp xúc với không gian liệt phùng thì không ai cứu nổi. Đi được một đoạn thì Thạch Biến bị đao gió phóng qua, tay phải cụt mất hơn phần nửa, mà lúc này vừa mới phân tâm, một lưỡi đao gió đã sượt qua bụng Tần Vũ để lại vết thương dài 3 thốn. Bất quá sinh mệnh nguyên lực trong thể nội của Tần Vũ nhanh chóng chữa lành tất cả. Từng ngày trôi qua, cứ kéo dài mãi chưa ngừng, mỗi ngày 10 vạn dặm, lộ trình gần 100 vạn dặm ít nhất cần 3 năm. Nhưng hiện tại bọn Tần Vũ bất quá mới đi được hơn 1 năm. Trong 1 năm ngắn ngủi này giúp ích rất lớn cho việc tu luyện của hắn. Với tiến độ này, trong vòng 1 năm hắn có thể đạt tới hàng tinh kỳ. Càng tới gần Tử Vong Thâm Uyên thì uy lực của đao phong càng lớn, tần suất xuất hiện không gian càng cao. Không chỉ mình bọn họ chịu đựng chuyện này, nhân mã các phương long tộc, tán ma tán tiền cũng giống như mình. Phương Điền nhờ có kinh nghiệm nên hắn cũng biết cực địa Viên Vực còn nguy hiểm hơn cực địa Hàn Vực, vì thế bọn họ cũng chọn đường này. Quang mang trong mắt Man Can đột nhiên sáng rực, bắn ra tử quang dài mấy chục trượng về đằng xa. Tại phương hướng đó ẩn hiện bóng một đám người cũng đang chật vật tiến tới, hiển nhiên là Đỗ Trung Quân. Man Can quát lớn, tiếng quát đột ngột không chỉ làm bọn Tần Vũ giật mình, mà đám Ngao Phụng Hoa Nhan cũng kinh hãi và lập tức biến sắc. Làm sao bọn chúng có thể tới được đây? Tiếng quát này làm cho một số người không tập trung mà bị thương. Phe của Ngao Phụng một người đã bị đạo giáo chém tử vong tại chỗ. Đỗ Trung Quân, ta xem lần này ngươi làm sao mà trốn đây? Nộ khí của Man Can ngập trời, quang mang lóe lên quanh người, tử sắc chiến giáp xuất hiện lấp lóe tử quang, khí tức cường đại phảng phất như làm không gian xung quanh chấn động. Đến đây thì hết tập 11 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.